Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở tập trước, Đường Tam đã rút ra 3 khối hồn cốt và thuận lợi thông qua 3 cửa ải. Thế nhưng khi khối hồn cốt thứ tư được rút ra, Đường Tam vô cùng thất kinh bởi vì trước mắt hắn bây giờ chính là Bỉ Bỉ Đông. Có thể nói, so với nguyên tác thì diễn biến phim đã có chút thay đổi, là một phần trong ảo cảnh của Đường Tam chứng tỏ Bỉ Bỉ Đông chiếm một phần gánh nặng lớn trong lòng hắn. Ảo cảnh trước mắt khiến Đường Tam khó lòng bình tĩnh được bởi vì thất thánh thủ hộ giả và đồng bạn của hắn đã bị người của Vũ Hồn Điện bắt giữ. Thân là người kế việc Hải Thần, trách nhiệm bảo vệ con dân Hải Thần đảo thuộc về hắn. Nhưng ngay lúc này đây, đứng trước mặt truyền nhân của Lan Sát Thần, Đường Tam cảm thấy mình vô cùng nhỏ bé, toàn thân bất giác không thể cử động được. Tiến lại gần Đường Tam, giọng nói ma mị của Bỉ Bỉ Đông vang lên: "Ta sẽ cho ngươi hai sự lựa chọn, thần phục ta hoặc đồng bạn của ngươi sẽ bị tiêu diệt." Nói là cho hắn hai cái để lựa chọn, nhưng như này Đường Tam thật sự có quyền lựa chọn hay sao? Nếu lúc này hắn lựa chọn quy hàng nữ nhân kia, đồng nghĩa với việc sẽ dừng lại khảo nghiệm Hải Thần. Sự hy sinh của ba tài Tây cũng sẽ vô nghĩa. Sự chần chừ của Đường Tam đã khiến Bỉ Bỉ Đông khó có thể kiên nhẫn được nữa. Lúc này, không còn mặc trên người bộ trường bào cao quý, nàng đã tồn tại ở bộ dạng của Tuệ Hồn Chu Hoàng. Đem theo hai cánh của chảo màu xanh ngọc bích tiến lại gần Đường Tam, sinh mạng hắn lúc này không khác gì ngàn cân trong sợi tóc. Là một khống chế hệ hồn sư, trong hoàn cảnh này, Đường Tam đương nhiên thể hiện ra tác dụng lớn hơn của hắn là khống chế, chứ không phải là liều mạng cùng với Bỉ Bỉ Đông. Ngay khi bình tĩnh lại, Đường Tam phát hiện ra rằng năng lượng chế trụ hắn lúc này không phải đến từ Bỉ Bỉ Đông mà là Hải Thần thần lực. Tinh thần lực tập trung trong nháy mắt, lạc ấn trên trán của Hải Thần Tam do kích trở lóe sáng, kim quang mãnh liệt từ trên phủ xuống thân thể Đường Tam. Kết hợp cùng kỹ năng tuyệt đỉnh của Tử Cực Ma Đồng, Đường Tam kinh ngạc phát hiện hiệu quả của nó đem lại vượt xa kỳ vọng của hắn, bởi vì ngay khi đó khả năng phá tan ảo cảnh của kỹ năng này đã phát huy ra uy lực siêu phàm. Không chỉ thân ảnh hung ác của Bỉ Bỉ Đông lập tức vỡ vụn, mà tất cả những ảo cảnh hắn nhìn thấy trước đó cũng đều biến mất. Khối hồn cốt thứ 5 được rút ra cũng là lúc cảnh vật trên mắt Đường Tam biến đổi. Đi vào ánh sáng cuối con đường hầm, hắn đặt chân vào một căn phòng sang trọng. Đây là một buổi khiêu vũ vô cùng đông đúc và nhộn nhịp, tất cả mọi người đều đeo mặt nạ. Đường Tam phát hiện trên mặt mình cũng có một cái y đúc. Đang lúc hắn nghi ngờ thì một giọng nói vang lên trong đầu: "Đi đi, tìm ra đồng bạn của ngươi trong số đám người kia, nên nhớ cơ hội chỉ có một." Nháy mắt, Đường Tam đã hòa vào dòng người đông đúc kia, vô số thân ảnh xuất hiện trước mắt hắn khiến nhãn quang khó có thể phân biệt. Đúng lúc này, ở phía không xa, anh ấy phát hiện một bóng lưng giống nàng y đúc. Đường Tam kích động vội xảo bước chân đến phía mục tiêu. Ở bên trong thần điện lúc này, đám lục quái chứng kiến hết thảy quá trình của Đường Tam về vô cùng lo lắng. Nhất là Tiểu Vũ, thấy hắn kích động như mất đi lý trí, trong lòng nàng nhiều hơn một phần cảm động. Bước chân Đường Tam chỉ còn cách hư ảnh kia một bước nữa thôi. Tiểu Vũ lúc này như quả khóc mà thốt lên: "Đừng mà ta, đó không phải là ta đâu." Thanh âm của nàng lúc này cũng đồng thời thức tỉnh đám ngũ quái. Bọn họ biết rằng dù Tiểu Vũ có hét to đến mức nào thì ở thế giới kia, Đường Tam vĩnh viễn sẽ không nghe thấy. Ngay khi cả đám tưởng chừng Đường Tam sẽ thất bại thì anh ấy chợt ngược lại. Nương theo thanh âm bảo thét của Tiểu Vũ, Đường Tam quả thực có thể cảm nhận được trong lòng mình đang nóng lên, giống như có một sợi dây vô hình kết nối giữa hắn và Tiểu Vũ. Ngay cả Đường Tam cũng không biết hắn sở dĩ có thể nghe được âm thanh của Tiểu Vũ cũng không phải do Tiểu Vũ dùng hết sức mà gào thét, mà do trước đây Tiểu Vũ đã vì hắn mà hiến tế. Tuy rằng Đường Tam đã trả lại hồn hoàn cùng với hồn cốt lại cho Tiểu Vũ, nhưng từ trên ý nghĩa nào đó mà nói, hai người từng chân chính hòa hợp thành một thể. Dưới tình huống như vậy, do linh hồn của Tiểu Vũ và linh hồn Đường Tam đã hình thành một cái cầu nối vô hình. Đối mặt với việc sinh mệnh Đường Tam gặp nguy hiểm, Tiểu Vũ gào thét khàn cả giọng. Cái cầu nối này vì bọn họ mà truyền đi một tia âm thanh mỏng manh, tuy là chỉ trong nháy mắt và lại ở trong hai thế giới bất đồng, nhưng vẫn đã cảnh tỉnh được Đường Tam. Do hai người họ mà nói chính là một chữ tình, tâm linh cảm ứng. Ảo cảnh trước mắt đã biến mất, Đường Tam chậm rãi đi đến cuối bức tường trong suốt màu xanh biếc. Khi tay hắn vừa chạm vào, cả người bỗng chốc bị hút vào một vòng xoáy tràn ngập hồng quang. Khối hồn cốt tiếp theo được rút ra lúc này chính là thuộc về Thái Thản Cự Viên. Trong lòng Đường Tam dâng lên một cỗ lực lượng dữ tợn, hắn vẫn là cắn răng bất động, nhưng cơ thể cùng với thần kinh run rẩy vẫn không thể khống chế được, bởi vì xuất hiện trước mắt hắn lúc này, thế giới tràn ngập huyết quang cùng cảnh tượng có chút quen mắt. Những xiên xích cùng Cửu Đầu Biên Bức Vương đã cho hắn câu trả lời. Cùng với đó, Tu La Thần bất ngờ xuất hiện sau lưng Đường Tam, khiến hắn tràn ngập lo lắng. Lời cảnh tỉnh trước đó của Hải Thần hắn vẫn còn nhớ, vì thế không có xuất ra Hạo Thiên Chùy trong quá trình truyền thừa để tránh sự quấy phá của Tu La Thần. Nhưng sự xuất hiện của thần Tu La trong truyền thừa Hải Thần lúc này có lẽ liên quan đến khối hồn cốt của Thái Thản Cự Viên. Đến đây thì cũng hết tập 259 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.